để chiếm được gia sản nhà bên nữ. Gia đình người đàn ông đã quyết định đổi đứa con gái trong bụng người phụ nữ thành con trai. Nhưng không ngờ cha mẹ bên nữ đã sớm biết âm mưu của họ. Tiểu, tôi cũng chẳng muốn xen vào. Nhưng tôi không còn cách nào. Mẹ tôi bị ngã rồi, tôi đâu có bảo anh không được chăm mẹ anh đâu. Mẹ anh chẳng phải đã khỏe rồi sao? Vậy anh dẫn họ đến đây là ý gì? Đừng quên anh là rể ở rể nhà chúng tôi. Sao nào, rể ở rể thì thấp kém hơn người ta à? Thôi được, tôi nhịn. Chuyện đời tôi hiểu mà. Chị rộng lượng thật. Chẳng phải chị dâu tôi đang không khỏe sao? Định đến bệnh viện lớn ở Bắc Kinh để sinh. Thôi đừng kiếm cớ nữa. Nói thẳng ra đi, nhà anh làm trò này rốt cuộc muốn gì? Là thế này, bệnh viện ở quê chẳng ra gì. Tháng trước có bà bầu sinh ở đó, kết quả chẳng giữ được. Mẹ con đều không qua khỏi. Thảm lắm, làm chị dâu tôi sợ hãi. Rồi chị ấy nhất quyết không chịu sinh, đòi lên thành phố lớn để sinh bằng được. Đó chỉ là chuyện xác suất thôi. Bệnh viện nào mà chẳng có lúc gặp chuyện. Hơn nữa, trước đây anh còn bảo tôi sinh ở quê cơ mà. Sao lúc đó anh không sợ? Lúc đó chưa có chuyện mẹ con gặp nạn mà. Nếu là bây giờ, tôi cũng chẳng yên tâm để chị sinh ở quê đâu. Hừ, Phan Hồng, anh đừng có giở trò với tôi. Nếu không tôi cho anh biết tay đấy. Tôi nào dám chứ? Họ đến đây. Thật ra còn hai chuyện nữa. Chuyện gì? Chuyện đầu tiên là cháu gái lớn của tôi muốn khám cái tay. Con bé lớn thế này rồi, nếu tàn tật cả đời thì biết làm sao. Nên muốn đưa nó lên đây xem thử. Nhà anh có tiền không? Chúng tôi không có. Nhưng chị có mà. Mẹ tôi có mang tiền theo. Chẳng phải 2 năm trước đã cắt liên lạc rồi sao? Sao không chưa sớm? Vì giờ chị dâu tôi sắp sinh rồi. Anh cả và chị dâu muốn sinh thêm đứa nữa. Làm cái tay Lan Lan bị gãy luôn. Không phải. Làm sao mà thấy được? Cái tay nó là tự ngã thôi. Bệnh viện ở quê đúng là không chữa nổi. Làm xong giấy chứng nhận tàn tật, sau đó họ mới biết mình được phép sinh 2 đứa. Còn gì nữa? Còn chuyện gì? Chuyện này hơi khó tin. Tôi nói nhỏ với chị thôi. Chuyện gì? Em gái út nhà tôi mê anh An Nghi. Nhất quyết đòi theo lên đây. Không phải chứ? Tôi nghĩ em gái tôi cũng xinh xắn lắm. Hay là chúng ta giúp ghép đôi thử xem? Chắc là không được đâu. Sao thế? Tiểu đang thích một cô gái khác rồi. Cái gì? Ai? Chuyện từ bao giờ? Là cô gái ông ngoại giới thiệu ấy. Tên gì nhỉ? Đúng không? Tôi nhớ Tiểu ghét cô ta lắm mà. Cô ta có đồng ý đâu nào? Đồng ý hay không thì liên quan gì đến anh? Sự thật chẳng liên quan gì đến tôi. Vậy chắc không phải cô ta. Là ai thì cũng chẳng liên quan gì đến anh. Tôi đã nói rồi. Người ta vẫn đang theo đuổi mà. Anh đừng hỏi nhiều. Anh ấy đâu dám hỏi chứ. Phan Hồng định nói gì đó thì nghe tiếng gõ cửa. Tiểu, nhanh ra mở cửa đi, cha tôi đến rồi. Cha, Tiểu, tôi nhớ chị có căn nhà nhỏ ở trấn Trần Sơn. Đúng rồi, tôi có tiệm sách ở đó mà. Lúc đó mua cho tiện thôi. Không ở đâu cha. Không ai ở. Cha, có chuyện gì sao? Thế này nhé, cháu sắp xếp cho mẹ chồng, chị dâu họ qua đó ở đi. Đợi sinh xong, rồi để Phan Hồng đưa cả nhà họ về. Dù sao cũng là mẹ ruột, chị dâu ruột, em gái ruột, cháu gái ruột của tôi. Nhà các người coi chúng tôi là gì? Coi như họ hàng đến xin xỏ sao? Thật quá thiếu tôn trọng rồi. Cha, tôi nghĩ nhà mình còn phòng trống mà. Chưa nói hết câu. Phó Hưng Vĩ cắt lời, Tiểu. Mẹ cháu không thích nhà có người lạ. Ta lo cả nhà đông thế này ở chung. Sẽ dễ sinh chuyện, hai bà bầu cơ mà. Nếu xảy ra mâu thuẫn mà có chuyện không hay, thì chẳng ai được lợi, cháu nghĩ sao? Được thôi, cứ sắp xếp vậy. Vậy tôi ra ngoài trước đây. Cháu tự lo liệu đi. Hôm nay thì tôi, mai cháu đưa họ đi nhé. Phan Hồng nhìn ông rời đi. Lòng tức đến chẳng chịu nổi. Rõ ràng là bàn chuyện nhà anh ta, mà chẳng buồn hỏi ý tôi chút nào. Lại còn chẳng thèm nhìn tôi lấy một lần. Tiểu, cha tốt thật, chẳng coi tôi như người nhà. Còn không phải tại anh sao? Tự nhiên dẫn cả chị dâu và một đống người đến, làm chúng tôi trở tay không kịp. Cha mẹ tôi không tức sao nổi. Trong mắt họ, hành động của anh mới là không tôn trọng họ. Thế sao nổi? Ôi, tôi chẳng phải đã nói rồi sao? Tôi cũng chẳng muốn dẫn họ đến. Nhưng chẳng còn cách nào khác. Anh gọi điện báo trước một tiếng không được sao?
Chuyện này tôi nghĩ chưa chu đáo. Lần sau tôi nhất định gọi trước. Còn lần sau nữa hả? Không có lần sau đâu. Kế hoạch hóa gia đình nghiêm thế mà. Chị dâu tôi cũng chỉ sinh lần này thôi. Thôi, không nói mấy chuyện này nữa. Lời cha tôi anh cũng nghe rồi đấy. Anh ra nói với họ một tiếng đi. Mai anh lái xe đưa họ qua đó. Căn nhà đó anh biết ở đâu rồi. Chìa khóa để trong ngăn kéo. Tự lấy đi. Phan Hồng mặt mày khó coi, nhưng cũng biết mình chẳng có tiếng nói trong nhà này. Mấy ngày sau đó Phan Hồng đến phòng chị dâu đang ở. Anh ta bảo với chị ấy bên đó có bệnh viện tốt. Qua đó ở cho tiện sinh nở. Cậu có phải đang đùa tôi không đấy? Thật mà, bệnh viện đó tốt lắm. Tôi chẳng quan tâm tốt hay không. Quan trọng là vợ cậu sinh ở đâu. Nếu không cùng một bệnh viện, thì đổi con kiểu gì? Ôi, chuyện đổi con chị đừng nghĩ nữa được không? Sao lại không nghĩ? Không đổi con. Tôi kéo chị dâu cậu lên đây làm gì? Phải đổi con chứ. Căn nhà đẹp thế này, gia sản lớn thế này, phải để cháu trai tôi thừa kế. Cháu gái ruột của chị cũng được mà. Không giống đâu. Con gái chỉ là đồ bỏ đi. Nếu để con gái thừa kế, sau này chẳng biết cho ai. Chỉ có con trai thừa kế. Gia sản này mới thật sự là của nhà ta. Anh ta nói đã mệt, mà cũng chẳng cãi lại được. Bà già ở quê chẳng học hành gì. Trong đầu bà ấy đổi con là được. Đổi là xong. Thôi, kệ đi. Cứ lừa được ngày nào hay ngày đó. Đến lúc sinh con thật, bà ấy sẽ biết chẳng có cơ hội đổi đâu. Lúc đó cũng hết hy vọng. Khu quân đội ở bên đó, bệnh viện quân y cũng ở đó. Tôi nghe cha vợ tôi nói, định đưa cô ấy qua bệnh viện quân y sinh. Bệnh viện quân y chẳng phải chữa vết thương súng sao? Sao lại lo chuyện sinh đẻ? Ôi, đó là bệnh viện lớn mà. Cái gì cũng chữa được, họ biết đỡ đẻ không? Cái này thì chị khỏi lo. Dù sao tôi cứ đưa mọi người qua đó trước đã. Đợi đến lúc tiểu sinh, chúng ta sắp xếp cho chị dâu qua đó, gần hơn nhiều. Nếu ở đây thì xa lắm luôn. Nhà ta không có xe, rắc rối lắm. Anh chẳng phải có xe sao? Ôi, nhưng xe đó đâu phải của tôi. Nếu thật sự gấp, tôi chắc chắn phải ưu tiên tiểu trước. Làm sao tôi đưa chị dâu đi được? Xa lắm không? Không xa, khoảng hơn 30 dặm thôi. Thế mà gọi là không xa à? Không tính là xa đâu. Qua đó chúng ta tự sống của mình. Còn hơn ở đây nhìn sắc mặt mẹ vợ tôi. Tối nay mọi người cứ ở đây. Sáng mai thu dọn đồ đạc xong, tôi sẽ lái xe đưa mọi người qua đó. Đến giờ ăn tối, vì con gái, Phó Hưng Vi vẫn miễn cưỡng ra tiếp đãi. Chỉ là nụ cười còn khó coi hơn cả khóc. Trương Phương Phương bảo mình không khỏe, chẳng thèm ra mặt. Gia đình nhà Phan cũng biết mình bị ghét, cũng chỉ cười gượng còn tệ hơn khóc. Sáng hôm sau chẳng cần Trương Phương Phương đuổi, họ chẳng ăn sáng gì, tự thu dọn đồ đạc để Phan Hồng đưa đi luôn. Bà Vương bước ra khỏi cổng biệt thự nhà Phó, ngoảnh đầu nhìn lại, phun một bãi nước bọt về phía cửa sổ. Bà tưởng chẳng ai thấy, không ngờ Trương Phương Phương đang tức lắm, trốn sau rèm nhìn ra. Vừa hay thấy được hành động phun nước bọt của bà, làm Trương Phương Phương tức điên lên. Ông xem bà Vương còn phun nước bọt về phía nhà mình kìa. Bà Vương này diễn hay thật đấy. Bình thường cứ tỏ ra hiền lành, tôi lần đầu thấy bộ mặt thật của bà ta. Cùng một nồi cơm chẳng ra được hai loại người. Bà Vương đã giỏi diễn thế này, thì thằng con Phan Hồng chắc cũng chẳng kém. Con gái mình em là khổ rồi. Người đàn ông vui vẻ lắm, dẫn cả nhà đến ở nhà bên nữ, nhưng lại bị mẹ vợ đuổi ra ngoài. Vì mẹ vợ biết cả nhà họ đến là để đuổi con. Tháng trước anh ta đến nhà tôi còn mổ gà, làm cá tiếp đãi tử tế, sợ không chu đáo. Anh ta thì hay lắm. Tôi lặn lội ngàn dặm đến đây, mà anh ta lại đối xử với chúng tôi thế này. Đang làm mặt cho ai xem đây? Con bảo người thành phố có lễ phép. Phi, lễ phép ở đâu ra? Còn thua cả con chó đầu làng chúng tôi. Tức chết tôi mất thôi. Họ rõ ràng là khinh thường chúng ta. Tôi biết cái bà Trương Phương Phương đó, mắt bà ta cứ như mọc trên đỉnh đầu. Ông xem cái bộ đồ bà ta mặc kìa, thà đừng mặc còn hơn. Ra thế rồi còn làm bộ yêu tinh, chửi xong Trương Phương Phương.
Bà Vương lại quay sang cằn nhằn Phó Hưng Vĩ. Phan Hồng, lão cha vợ của anh cũng chẳng phải người tốt lành gì. Tôi nhìn ra rồi. Ông ta cũng chẳng vui vẻ gì, chỉ là giỏi giả vờ hơn Trương Phương Phương thôi. Phan Hồng nghe bà Vương cảm giảm sút dọc đường. Cuối cùng cũng đến trấn Trần Sơn. Đến nơi rồi đây. Mọi người xuống xe đi. Chúng ta ở đây sao? Ừ, đi nào. Theo tôi lên lầu. Khoan đã. Đây là nhà trọ kiểu cũ à? Không phải biệt thự lớn sao? Biệt thự lớn? Ông không nghĩ họ sẽ cho chúng ta ở biệt thự thật chứ? Họ ở biệt thự lớn. Con để chúng ta ở nhà trọ kiểu này. Thông ra kiểu gì vậy? Người ta làm thế này được sao? Không phải nhà trọ kiểu cũ đâu. Là nhà chung cư đó. Chẳng phải cũng thế sao? Du có nhau. Bà vẫn theo con trai lên lầu. Lâm Ngọc Giao đi làm. Xuống lầu thì tình cờ thấy họ đang dọn nhà. Cô không quen người nhà Phan Hồng, nhưng cô nhận ra Phan Hồng ngay. Anh là Tiếu, nhân viên Tiểu Lâm ở tiệm đúng không? Đúng rồi, tôi là Lâm Ngọc Giao. Anh Phan, anh định ở đây với người nhà sao? Người nhà tôi đến, tạm thời ở đây một thời gian. Căn nhà này là do vợ tôi mua từ trước. Cô nhìn anh ta mở cửa nhà, lại nhìn căn nhà bên cạnh của Phó Hoài Nghĩa. Anh ta không nhầm chứ? Căn nhà chị Nhạc Nghi mua, chẳng phải ở bên phải sao? Lâm Ngọc Giáo lặng lẽ nhìn anh ta mở khóa. Phan Hồng cau mày. Mở mãi không ra. Sao thế này? Sao mãi không mở được? Căn nhà này lâu rồi không ai ở. Ổ khóa hình như bị dì xét. Anh Phan, anh có nhầm không vậy? Hả? Nhầm sao nổi? Ừ, tôi nhớ nhà chị Nhạc Nghi mua là bên kia mà. Không nhầm đâu. Bên kia là nhà anh họ Phó Hoài Nghĩa mua. Lần này đến lượt Lâm Ngọc Giao ngẩn người. Bên cạnh là nhà của Phó Hoài Nghĩa sao? Căn nhà này đúng là lâu không ai ở. Ổ khóa bị dì xét chút thôi. Tiểu Lâm, nhà cô có dầu không? Cho tôi mượn chút được không? Lâm Ngọc Giao còn đang sốc. Bên cạnh là nhà Phó Hoài Nghĩa ơ. Định lên lầu lấy dầu cho anh ta. Thì thấy Phó Hoài Nghĩa bước ra. Ôi, Tiểu Phó, anh cũng ở đây sao? Thật là trùng hợp. Chúng tôi cũng ở đây. Bị thông gia đuổi đến đây cũng chẳng hẳn là chuyện xấu. Làm hàng xóm với Tiểu Phó, biết đâu con gái lớn nhà tôi lại thân với anh ta. Chẳng phải mọi chuyện đều ổn sao? Ngọc Giao, đừng lấy dầu nữa. Cái khóa hồng này có nhỏ dấu cũng chẳng mở được gì hết rồi. Nói rồi anh ta bước tới đạp một phát, trực tiếp làm rơi luôn cái khóa. Thế là xong chứ gì? Cả đám người ngượng ngùng đứng tại chỗ. Tiểu nói đúng. Cái khóa này dĩ hết rồi. Vào đi, mọi người vào trước. Sao bẩn thế này? Toàn bụi là bụi, bao lâu không ai ở vậy? Chắc 2 năm không ai ở rồi. Không sao, lát dọn dẹp chút là ổn thôi. Ồ, sao lại chỉ có một phòng? Ừ, căn nhà này là một phòng ngủ một phòng khách. Tôi không nhầm chứ? Nhiều người thế này ở sao nổi, một phòng ngủ làm sao đủ? Phòng này rộng mà, chứa được 2 cái giường. Lát tôi đi mua thêm giường về. Lấy rèm treo giữa là 2 phòng ngay. Thế chẳng phải 2 phòng rồi sao? Bà Vương tức lắm nhưng nghĩ Phó Hoài Nghĩa còn ở ngoài, nên nói năng cũng không quá khó nghe. Bên kia Lâm Ngọc Giao cảm thấy mình bị lừa. Mặt mày cũng không vui, lạnh mặt bước xuống lầu. Xuống dưới lầu, Phó Hoài Nghĩa chặn Lâm Ngọc Giao lại, chẳng nói gì. Lâm Ngọc Giao thật sự không nhịn nổi. Anh sao không nói gì? Không muốn làm phiền cô lúc đang giận. Thế anh không có gì muốn nói với tôi sao? Có chứ, thế sao anh không nói? Lo cô giận nên chẳng dám lên tiếng. Lâm Ngọc Giao mới nhận ra, hóa ra ở với một số người cãi nhau cũng chẳng nổi. Căn nhà đó đúng là tôi mua. Hồi đó tôi với chị tôi mỗi người mua một căn. Chị ấy mở tiệm sách ở đây, thỉnh thoảng ở lại. Sau khi chị ấy cưới, căn nhà này bỏ không luôn, chẳng ai ở nữa. Còn anh thì sao? Tôi cũng chỉ thỉnh thoảng qua ở, phần lớn thời gian ở ký túc xá. Nhưng dạo này anh gần như ngày nào cũng qua. Gần đây không bận, lại muốn gặp cô nữa, thế nên ngày nào tôi cũng qua. Lời giải thích này làm Lâm Ngọc Giao cứng họng, lại thêm phần bối rối, tim đập thình thịch. Cô chẳng biết đáp lại thế nào. Tôi thừa nhận từ lâu tôi đã thích cô rồi. Bảo là nhà của chị tôi, là sợ cô hiểu lầm tôi, sợ cô tránh tôi như tránh nhập Giang Đình vậy. Thế nên, Giao Giao, cô có giận tôi không?
Thật sự là thích sao? Dĩ nhiên, thế anh nói thích là thế nào? Thích là một cảm giác mà. Làm sao nói ra được chứ? Nói không ra sao nổi. Hay anh cũng không chắc? Không phải, tôi luôn nghĩ về cô. Cả trong mơ cũng thấy cô, thế có tính không? Mê mơ, có phải vì ban ngày nghĩ nhiều nên mới mơ không? Giờ đầu anh ta toàn là mơ. Nhưng giấc mơ nóng bỏng làm anh ta vừa xấu hổ vừa lúng túng. Đã thế cô còn hỏi nghiêm túc thế này. Sao thế? Khó trả lời lắm à? Nghĩ thì cũng nghĩ. Nghĩ thế nào vậy? Con phải miêu tả ra sao nổi? Tai Phó Hoài Nghĩa đỏ bừng lên. Cái này khó nói lắm. Anh nói nhỏ thôi. Cô thật sự muốn nghe sao? Ừ, thế thì lên lầu nói đi. Thôi, để tôi nói vậy. Tôi phải đi làm đây. Nói xong Lâm Mộc Giao vội vã đi về tiệm sách. Phó Hoài Nghĩa nhìn bóng lưng cô rời đi. Chẳng biết nên mừng, vì cô cuối cùng cũng ngừng hỏi. Hay nên tiếc, vì chút can đảm khó khăn gom góp được lại phí hoài. Sau đó, Phó Hoài Nghĩa đến tiệm nhỏ gọi điện cho nhà bác cả. Mấy người đưa cả nhà đó đến cạnh nhà tôi làm gì? Bác gái anh không muốn thấy mặt họ. Lo một lúc không kiềm được sẽ cãi nhau to, nên mới sắp xếp cho họ ở. Căn nhà nhỏ ở Trần Sơn, xa nhất nhà mình rồi. Đó là căn xa nhất nhà mình đó. Thế nên đưa đến cạnh nhà tôi để chọc tức tôi sao? Đồng chí Phó Hoài Nghĩa, giờ giao cho anh một nhiệm vụ khó khăn. Từ hôm nay bắt đầu theo dõi cả nhà họ. Họ có bất kỳ động tĩnh gì, lập tức báo cáo lên trên. Đưa đến chọc tức tôi thì thôi đi, còn bắt tôi theo dõi giúp nữa. Tay anh gần đó tiện hơn mà. Chứ anh bảo làm sao? Hồi đó tôi đã bảo Phan Hồng chẳng phải người tốt. Mấy người không tin. Ôi, không phải tụi tôi không tin, mà là chị anh không tin. Tụi tôi làm gì được chứ? Hà, hồi đó mấy người đâu có nói thế. Phó Hoài Nghĩa miệng nói không xuôi tai, nhưng lời bác cả anh vẫn để tâm. Dù sao gần đây cũng rảnh, ta làm anh đều qua đây. Nhân tiện theo dõi họ cũng tốt. Chỉ là hơi bất tiện. Trước đây hai tầng này chỉ có anh và Giao Giao ở. Giờ lại thêm đám người chẳng có ý tốt. Lúc về anh lại đụng mẹ con Phan Hồng. Tiểu Phó, tụi tôi đi mua rau đây. Lát anh qua nhà tụi tôi ăn cơm nhé. Không được, lát tôi phải về đơn vị. Thế sao nổi? Thì lần sau vậy. Tụi tôi sẽ ở đây một thời gian. Đợi anh rảnh, tụi tôi lại mời anh ăn cơm. Phó Hoài Nghĩa một tiếng. Vào nhà thay đồ rồi về đơn vị luôn. Anh với đồng chí Tiểu Lâm cãi nhau à? Sao thế? Hiếm làm anh mới. Gần đây rảnh rỗi. Đáng lẽ anh phải ở bên đồng chí Tiểu Lâm chứ. Sao lại về đây? Cô ấy đi làm, tôi biết mà. Lúc cô ấy làm, chẳng phải anh cũng ngồi ở tiệm sách đọc sách sao? Cô ấy không muốn tôi bám theo sát thế. Thế anh cũng phải ngồi quán cà phê đối diện mà nhìn chứ. Anh hiểu tôi thật đấy. Không hổ là anh em ruột. Dĩ nhiên rồi. Phan Hồng quay lại rồi. Về cái âm mưu của nhà Phan Hồng, Phó Hoài Nghĩa cũng kể sơ qua với Dịch Vân Thạc. Nghe mà máu nóng sôi lên, muốn dạy cho một trận. Mà thằng đó còn dám quay lại sao? Dẫn cả nhà đến luôn. Cái gì? Dẫn cả nhà nữa? Ở ngay cạnh nhà tôi. Căn nhà đó tôi với chị tôi cùng mua hồi trước. Mỗi người một căn, nằm ngay cạnh, mà ở gần anh sao nổi? Thế anh không cho nó một trận à? Anh nhịn được sao nổi? Giờ chưa cho được, sao nổi chứ?